reality. Và ngày hôm nay chúng tôi cũng xin được trân trọng kính mời sân khấu một người phụ nữ, một người phụ nữ đã dẫn dắt DC của chúng ta đến hành trình 25 năm ngày hôm nay. DC Tech đã lớn lên bằng khát vọng, bằng sự kiên định, sự tận tâm và một tinh thần không ngừng học hỏi và cải tiến. Và 25 năm qua là hành trình của những chuyến đi rất là miệt mài, của những quyết định khó khăn nhưng mang đầy tính trách nhiệm. Và để nhìn lại cả hành trình ấy, hành trình biến giấc mơ của DC trở thành hiện thực, thì ngay bây giờ Trà My xin được mời tất cả quý vị sẽ xem một bản phim ngắn sau đây. And to look back on that journey, the journey that turned the dream of DC into reality, we kindly invite you to enjoy the following short video. Please welcome.